Em ngưng 2K 4 khuôn mặt với nước mắt vui sướng, khuôn mặt có đôi mắt hình trái tim. Hay không? Nếu mà các bác cũng muốn có giọng đọc Siri khi có cuộc gọi đến như thế này thì cùng làm theo em nhé. Nhớ theo dõi Táo 247 để biết tất về công nghệ. Đầu tiên là mình vào phần cài đặt, kéo xuống chọn vào ứng dụng, và điện thoại. Ở mục thông báo cuộc gọi thì chuyển sang luôn luôn. Sau này khi mà không thích nữa thì chuyển sang không là được nha. Còn những bác mà chưa lên bản iOS 18.4 muốn đọc tiếng Việt thì tiếp tục ở phần Siri, tắt Hey Siri đi. Chưa hết, vào phần trợ năng, chọn nội dung được đọc vào đây và chuyển sang tiếng Việt là ok. Giờ thì xem thành quả thử nè. Em ngưng 2K 4 khuôn mặt với nước mắt vui sướng, khuôn mặt có đôi mắt hình trái tim.